Xin chào các bạn. Hôm nay, Hà Thanh sẽ giới thiệu món tôm thẻ nướng mỡ hành là một món ăn dân dã, thơm ngon và rất được yêu thích. Cách làm: chuẩn bị nguyên liệu: tôm thẻ tươi 600g, hành lá 100g, đậu phộng 50g, dầu ăn. Gia vị: một chút muối, tiêu xay, đường. Thực phẩm ăn kèm: bánh hỏi, rau sống xà lách, rau thơm, dưa leo, chén nước mắm chua ngọt. Các bước thực hiện: rửa sạch tôm, dùng kéo cắt bỏ râu và chân. Tôm với một chút xíu muối và tiêu xay. Rang đậu phộng trên chảo nóng với lửa nhỏ cho đến khi vàng đều và dậy mùi thơm. Bỏ vỏ lụa, giã dập. Hành lá rửa sạch, cắt nhỏ phần lá xanh. Đặt dầu ăn lên bếp, đun nóng già. Cho hành lá đã cắt vào tô, từ từ rưới dầu nóng vào tô hành. Ở hành đạt yêu cầu khi hành lá chín tái, có màu xanh mướt và dậy mùi thơm béo đặc trưng. Nêm thêm một chút xíu muối hoặc hạt nêm vào mỡ hành cho đậm đà, tùy chọn. Đặt tôm lên vị nướng. Nướng mỗi mặt khoảng 4 phút cho đến khi tôm chuyển sang màu đỏ cam rực rỡ và chín đều. Tôm chín khi vỏ tôm cong lại, phần thịt bên trong chuyển từ trong suốt sang màu trắng đục. Ngay sau khi tôm vừa nướng xong, còn đang nóng hổi, xếp tôm ra đĩa. Dùng muỗng rưới đều mỡ hành lên khắp bình tôm. Rắc đậu phộng giã dập lên trên. Trình bày và thưởng thức. Xếp tôm nướng mỡ hành lên đĩa. Đặt đĩa bánh hỏi bên cạnh. Chuẩn bị thêm đĩa rau sống, dưa leo cắt lát. Thưởng thức: gắp tôm, bóc vỏ, đặt tôm lên miếng bánh hỏi. Ăn kèm với rau sống, chấm cùng nước mắm chua ngọt pha theo khẩu vị. Hương vị béo thơm của mỡ hành, giòn mùi của đậu phộng, vị ngọt của tôm hòa quyện với bánh hỏi và nước chấm sẽ tạo nên một trải nghiệm ẩm thực khó quên. Những điều lưu ý: chất lượng tôm quyết định 90% độ ngon của món ăn. Hãy chọn tôm còn tươi sống, không bị mềm hay có mùi lại. Nướng tôm cần lửa vừa phải, không quá lớn để tránh làm tôm cháy bên ngoài mà chưa chín bên trong. Thời gian nướng rất nhanh, tổng cộng khoảng 6 đến 10 phút tùy kích cỡ. Làm mỡ hành: khi làm mỡ hành, dầu phải đủ nóng nhưng không quá sôi để tránh làm hành bị cháy, mất đi màu xanh đẹp mắt và vị béo thơm. Đậu phộng: nên rang đậu phộng trước và giã dập ngay trước khi dùng để giữ được độ giòn. Nước chấm: tôm nướng mỡ hành trút hợp với nước mắm chua ngọt pha loãng, có thể thêm một chút ớt băm để tăng vị cay nồng. Tôm thẻ nướng mỡ hành là một món ăn đậm đà hương vị Việt Nam, đặc trưng bởi sự kết hợp hài hòa giữa vị ngọt tự nhiên của tôm thẻ tươi, vị béo thơm lừng của mỡ hành và vị mùi béo, giòn tan của đậu phộng rang giã nhỏ. Món ăn này không chỉ bắt mắt với màu đỏ cam rực rỡ của tôm mà còn kích thích vị giác bằng mùi thơm đặc trưng. Thông thường, tôm nướng mỡ hành được ăn kèm với bánh hỏi, một loại bún trệt thành tấm mỏng, tạo nên một sự kết hợp hoàn hảo, vừa no bụng lại không bị ngấy. Đây là món ăn lý tưởng cho các bữa tiệc nướng, họp mặt gia đình hoặc đơn giản là một bữa ăn chiều ngon miệng. Video của chúng ta đến đây là kết thúc. Xin cảm ơn và hẹn gặp lại trong những tập tiếp theo với thật nhiều công thức đặc sắc.